Chỉ vì lỡ nhìn thêm một lần vào bãi cỏ này mà anh đã dựng nên căn nhà có thể ở cả ngàn năm, không chỉ đào ao nuôi cá, nuôi cả anh gà mà còn tự do tận hưởng thịt cá giữa rừng, sau đó còn khéo tay dùng lá cây làm bẫy. Bắt được cả đống thịt ba chỉ ăn cả năm không hết. Cuộc sống này thì phải nói là quá đã. Người đàn ông này tên là Tiểu Lý, vì chán cảnh bon chen, cạnh tranh trốn đô thị. Anh quyết định một mình đến nơi hoang vắng không bóng người, bỏ hết tiền tích góp mua lại 20 mẫu đất ở đây, quyết tâm sống cuộc đời tiêu dao tự tại. Để có thể an cư nơi rừng sâu, Tiểu Lý bắt đầu dọn sạch cỏ dại mọc tùm. Khi đã dọn được khoảng đất đủ rộng, anh lập tức bắt tay vào dựng căn nhà trú ẩn. Thấy đó, đầu tiên, anh khoét rãnh trên những khúc gỗ đã gom được rồi dùng đinh sắt mang từ nhà ra cố định, lắp thành khung chính của căn nhà. Với người khác thì công việc này chắc hơi cực, nhưng với chàng trai già mới 20 tuổi này, chưa đến nửa buổi sáng, Tiểu Lý đã hoàn thiện xong phần khung nhà mới. Xét thấy thời tiết ở đây ấm áp nhưng nhiều mưa, anh quyết định làm mái nhà kiểu tách đôi. Chỉ cần cố định hai bên khung mái, rồi đặt thêm một xà ngang thật chắc ở giữa là đã hoàn thành phần khung mái. Để thi công cho thuận tiện hơn, Tiểu Lý lắp luôn xương sàn bên dưới. Vì khí hậu nơi đây ẩm ướt khác thường, chỉ khi nâng sàn cách mặt đất một khoảng mới tránh được hơi ẩm len vào nhà. Xong phần khung chính của căn nhà là đến bước lát sàn. May mắn là anh đã chuẩn bị từ trước, sàn gỗ tự nhiên đã được cắt và sẵn sàng lắp đặt, giờ chỉ việc ghép từng tấm sắt khít nhau và dùng búa cố định lại. Sàn nhà vừa hoàn thiện, anh nhanh tay ra rừng chặt thêm vài cây tre, chuyển hết lên mái khung, làm thanh cố định gọn. May là anh đã khoan sẵn lỗ ở hai đầu tre, chỉ cần xỏ thêm một thanh tre ngang, rồi buộc chặt lại bằng dây tre, phủ thêm tấm bạt chống mưa là xong. Nhà mới đã có khả năng chống nước. Cuối cùng, anh dựng thêm vài cột gỗ trước cửa, làm thành một hành lang nhỏ. Từ nay có thể ngồi ăn, uống trà, hoặc đơn giản là ngắm cảnh rừng núi. Đúng là một thú vui sang chảnh giữa hoang dã. Sau đó, Tiểu Lý dùng thước đo khoảng cách hai bên để chuẩn bị cho công đoạn tiếp theo. Xác định khoảng cách trái phải cho cân đối, rồi cố định khung gỗ tròn để dựng tường bao. Vật liệu để làm tường, Tiểu Lý vẫn chọn loại ván gỗ tự nhiên giống hệt sàn nhà. Như vậy không chỉ giữ được phong cách đồng bộ, mà giá thành cũng rất mềm. Ở đây, mỗi 500g thì tính thành 1 cân. Vì chưa làm được bếp nấu ăn, Tiểu Lý đành nấu tạm gói mì để lấy sức. Nghỉ ngơi một lúc, muốn quan sát rõ khu vực xung quanh nhà mới, chỉ thấy anh gom cỏ dại đã dọn trước đó đem đốt hết. Khu này ở vùng núi hẻo lánh, không ai trông coi, nên cỏ mọc tùm, cao quá đầu. Chỉ riêng việc dọn cỏ thôi, cũng ngốn mất cả tuần trời. Được cái, cho từ cỏ cây, có thể dùng làm phân trồng rau sau này. Tiếp đó, Tiểu Lý đi xa hơn một chút tìm vài khúc gỗ, rồi đóng đinh ghép lại cho chắc chắn, làm thành khung đỡ cầu thang. Lắp xong bậc thang cho nhà mới, anh lại tiếp tục dựng tường bao như trước, dùng ván gỗ lát kín từng mảng một. Xong phần này rồi, là lúc lắp cửa lớn cho ngôi nhà. Tiểu Lý đo chuẩn chiều cao cần thiết, rồi dùng cưa đá cắt gọn gàng. So với dựng tường bao, bước này đúng kiểu có tay là làm được. Tiếp đó, anh cố định bản lề vào khung cửa, rồi lắp cửa vào gọn ghẽ, kín khít đến mức ở quê tôi, tay nghề này ít nhất cũng 500k. Khi phần chính của căn nhà đã hoàn tất, anh nghĩ ngay đến chuyện dùng điện ngoài hoang dã. Hôm sau, Tiểu Lý mua ở huyện một máy phát điện nước, tiện thể rước luôn một chú chó ta. Ở rừng sâu thì không thiếu bạn đi lạc, cần có vệ sĩ. May mắn gần đó có con suối tự nhiên, và chủ cũ đã xây sẵn đập nước phát điện. Rồi chỉ cần chặt hết cành cây phía trên và dọn sạch lớp bùn trong đập. Sau đó bắt đầu lắp đặt máy phát điện. Để tận dụng triệt để nguồn lực xung quanh, Tiểu Lý đào lấy đá trong lòng suối, rồi xếp thành bờ. Chỉ khi dòng nước giữa đạt độ cao cần thiết thì máy phát mới chạy hết công suất. Tiếp theo, anh dùng tre làm bè chắn rác, ngăn cành lá trôi vào làm hỏng máy.
rồi nhanh chóng bắt tay vào lắp đặt động cơ. Ngăn rác trôi làm hỏng máy phát điện. Xong khâu chuẩn bị cơ bản, Tiểu Lý lao vào lắp máy điện. Cả bộ chỉ có dây nóng và dây nguội, giờ chỉ cần nối chắc dây lại. Bùm, đèn sáng luôn. Test xong máy phát điện, Tiểu Lý vội vàng dọn dây điện. Anh men theo con đường nhỏ, treo dây kéo thẳng vào nhà mới. Lắp ổ cắm và đèn xong, nhà mới chính thức có điện. Trời dần tối, Tiểu Lý vật lộn với chó hoang, rồi ngủ ngon lành. Sáng hôm sau, sống rừng tất nhiên phải nhóm lửa nấu ăn. Anh gom đá chất đống, dựng lò đun nấu dã chiến. Vì nhà làm toàn gỗ, trước khi lắp bếp, phải pha đất với nước suối, làm bê tông phiên bản rừng, lót lớp chống cháy bên dưới, ngăn nhà mới cháy rụi. Xong khâu chống cháy, mang đá ra xếp lên, theo lớp chống cháy vừa làm, xếp từng tầng một. Lắp ống khói xong, Tiểu Lý đốt lửa luôn. Ống khói nhà khói đều, giờ có thể nấu ăn. Sống rừng, phải biết tận dụng tài nguyên. Hồ gần đó có đồ ăn ngon. Tiểu Lý chọn làm bữa tối. Chưa đầy nửa tiếng, anh bắt được mấy con cá rô phi. Cá nhỏ thì thả về tìm mẹ, còn lại thì làm sạch, cho vào chảo rán. 2 phút sau, cá vàng ươm thơm phức. Tiểu Lý thưởng thức. Ngon hay không tôi không biết, tại tôi chưa được ăn. Sau một ngày làm việc, Tiểu Lý lấy túi ngủ. Ngủ ngon lành. Xây nhà chú là dự án lớn. Nửa năm trôi qua, nhà mới xong phần cứng. Để ở thoải mái hơn, Tiểu Lý quyết định làm giường gỗ xịn. Học trò bị lỗ ban đuổi, anh đã thành thạo mộng tre. Ảnh cưa khúc gỗ, tạo rãnh như làm sushi, ghép chung tấm ván chuẩn bị sẵn, khéo như Lego, thế là có khung giường gỗ xịn sò. Tiện tay ảnh làm luôn cái đầu giường cùng kiểu, rồi bưng nguyên bộ vào trong nhà. Giờ chỉ cần đóng đinh ghép cho chắc, thêm mấy thanh gỗ làm xương giường, là ra cái giường gỗ siêu sang. Xịn ghê. Món nội thất đầu tiên ngon lành cành đào. Ảnh làm thêm tủ đầu giường đồng bộ. Cả căn phòng bắt đầu có vibe nhà. Ảnh dọn dẹp sạch bong kín kít, giờ nhìn y như nhà thật luôn. Lều xong rồi thì nghĩ tới VKC, không có thì sinh hoạt hơi tự do. Vậy là quyết làm cái nhà vệ sinh, xác định đây là nhà lâu dài. Hố đào sâu bằng chiều cao trẻ con, rồi ảnh lụm đá đủ hình thù, trộn thêm đất sét cho dẻo, chuẩn bị xây nền nhà vệ sinh. Đá méo mó thử tay nghề thợ, phải khéo như xếp gạch Jenga. Như kinh nghiệm mấy hôm nay, ảnh làm nhanh như chơi game. Chưa tới buổi sáng, nền VKC đã hoàn thành. Giờ tới phần xử lý gỗ. Ảnh lấy cành cây ghép ván, làm thành bàn thao tác xịn sò. Có bàn rồi, bắt đầu dựng khung gỗ VKC. Thấy luôn ảnh mài gỗ bóng loáng như gương. Rồi khoét rãnh khớp nối, đóng đinh quanh mép cho chắc. Thế là khung nền cứng cáp. Ảnh dựng cột chống mái, đặt thêm xà ngang cố định. Khung chính VKC xong xuôi, bắt đầu lát sàn. Giữa để một cái lỗ thần thánh, không nói chắc ai cũng hiểu. Bỗng mây đen kéo đến, ảnh vội che VKC bằng bạt. Quả nhiên vài phút sau mưa như chút nước. Ảnh nghỉ trong lều chút xíu. Mưa tạnh, ảnh quay lại dựng VKC tiếp. Vì đây là lúc con người yếu đuối nhất. Tường VKC phải thật kiên cố. Sướng vì ngoài rừng gỗ xài không giới hạn, nên anh Ly xây lên không cần kiêng nể. Bịt kín hết mấy tấm vách xung quanh, báo hiệu tới màn gắn bồn cầu huyền thoại.
Cắt gỗ vừa khít kích thước chuẩn quốc tế, rồi đóng đinh cố định quanh tường rào. Đo chỗ cần khoét khi đang hành sự. Vậy là có ngay bồn cầu cứng như đá, xong phần chính của nhà vệ sinh. Tiếp tục áp dụng chiến thuật như cũ, bịt kín luôn trần nhà khỏi mưa gió. Vệ sinh dựng xong, Ly làm ngay cái cửa y chang nhà chính, khác là gắn thêm lớp chắn chân kiên cố. Vì sao ư? Để đang xả không bị chó phá cửa. Tới nay anh Ly đã sống rừng 1 năm. Mặc dù nơi đây khắc nghiệt, nhưng anh vẫn tránh xa cảnh làm thuê, vững niềm tin sống hoang. Giờ muốn giải quyết chuyện ăn uống. Anh định khai hoang vài thửa ruộng, dọn sạch cỏ dại cho gọn gàng. Kế đến gom đá xếp thành hàng rào, để tự cung tự cấp giữa rừng sâu. Ly miệt mài 2 tuần xếp đá viền đất. Diện tích vừa ý thì bắt đầu xới, đất tơi giúp rau mọc khỏe. Cũng diệt luôn sâu hại đáng ghét, cho rau năng suất cao hơn. Chỗ đất nhỏ bên hông, Ly biến thành vài bậc thang trồng trọt, xong thì gieo hạt hy vọng. Chẳng mấy sẽ có rau sạch. Sáng mùng 4, khai hoang thêm đất mới, trồng khoai và tỏi cho bữa sau. Nhờ chăm sóc kỹ, rau nhanh ra trái. Sắp tự túc là Ly nhóm lửa, nướng xúc xích mua từ lần trước. Mùi thơm bay khắp nơi. Ly thưởng thức bữa sáng ngon lành, mặt rạng rỡ vì hạnh phúc, mỗi miếng như nếm trọn niềm vui sống. Tôi ngồi ghen tị, mắt đỏ hoe vì thèm và tủi. Anh trồng khoai tây với tỏi trong vườn, ngày nào cũng cưng nựng chăm sóc kỹ lưỡng. Hạt giống nảy mầm, cây ra quả ngon lành. Sắp được sống đời tự cung tự cấp rồi. Anh liền nhóm lửa trong lò sưởi, mang xúc xích mua trước ra chế biến, chuẩn bị nấu ăn. Mùi thơm bắt đầu bay khắp bếp. Anh bắt đầu xơi bữa đầu tiên. Mặt anh rạng rỡ vì ngon quá. Mỗi miếng nhai đều như nếm hạnh phúc đời thường. Tôi ngồi ghen tị trước màn hình, mỗi ánh nhìn đều là ghen tức pha chút xót xa. Cuộc sống này, ai mà chẳng ước, muốn tìm việc cho anh ngay lập tức. Hôm sau ngủ dậy, quyết sống tự cung tự cấp thật sự. Ở nơi hoang dã, anh ra chợ mua mấy chú gà, rồi dùng gỗ còn lại làm chuồng gà. Ổn định chỗ ở cho tụi nó, anh lại liếc sang cái hồ bên cạnh, coi như tài sản nhà mình, không bỏ phí cm nào. Vậy là anh nhặt vài tảng đá to, định xây hồ nuôi cá con. Xong bên cạnh có đá đầy, khỏi lo kiếm vật liệu xây. Nhưng phải bịt khe tránh cá thoát, nên tường hồ cần lót thêm một lớp ni lông. Xong phần bảo vệ cơ bản, thả cá con mới mua vào hồ. Không bao lâu đâu, chúng sẽ thành cá trưởng thành. Hết ngày làm việc, anh lại chơi với chú chó cưng, tận hưởng thời gian ấm áp. Ngày tháng cứ thế trôi qua. Hạt giống đã tới mùa thu hoạch. Anh rửa sạch, rồi muối thành dưa chua. Ở nông trại hoang dã, làm việc không cần vội. Khi muốn nghỉ, anh chế mồi câu từ đồ ăn thừa, mang theo cá khô tự làm, ra hồ câu cá thư giãn. May mắn là tài nguyên quanh đây dồi dào. Chưa tới nửa tiếng đồng hồ, Tiểu Lý tóm mấy con cá cỏ thả rông. Cá này thịt tươi ngon khó cưỡng, ăn vào nạp năng lượng đầy pin. Muốn giữ vị ngon nhất của nguyên liệu, phải làm trước một bếp đặc chế riêng. Tiểu Lý lôi đá đã nhặt trước đó, xếp vòng quanh chỗ đất trống. Khi cao vừa đủ thì nhóm lửa ở đáy bếp. Rồi cho cá ướp vào xông khói. Ngoài rừng không có tủ lạnh, chỉ có cách này mới giữ lâu, kéo dài thời hạn dùng thực phẩm. Đợi mùi thơm bay khắp nơi, liền đem cho chó ăn. Giải quyết xong chuyện chỗ ở, nhớ gà nuôi bị ăn gần hết. Tiểu Lý mua lô vịt con về,
cho ở phòng cũ của thất ca. Người ta nói cho thừa mới sang. Lúc mấy kênh xây dựng còn đang vật lộn sinh tồn, Tiểu Lý đã vẽ xong kế hoạch, thành công mở nghề nuôi trồng ngoài rừng. Chớp mắt 1 năm trôi qua, vịt con trước kia đã lớn phổng thành người lớn. Hôm sau Tiểu Lý xới lại đất, rắc thêm lô hạt giống mới. Là đàn ông mạnh nhất giới hoang dã, Tiểu Lý không chịu sống đơn điệu. Ngoài rừng vẫn phải sống sang chảnh nhất. Gà vịt cá thịt giờ không đủ thỏa mãn khẩu vị của anh. Để đạt mục tiêu, hôm sau Tiểu Lý gom hết trứng vịt mang ra thành phố bán. Toàn là trứng vịt quê loại xịn, nhanh chóng bán sạch ở chợ. Về tới nhà mới, thấy trời đã về chiều, thế là Tiểu Lý nấu bữa tối nhẹ nhàng, rồi ngủ ngon lành. Sáng hôm sau tỉnh dậy, anh làm cho mình một bữa sáng thịnh soạn, dùng lá cây vừa hái để gói. Vội vàng lên đường tự cung tự cấp. Rừng đầu xuân, bắn đâu cũng thấy măng mọc. Chưa đầy nửa tiếng, anh gùi đầy một giỏ to. Bỗng bẫy đặt trước vang lên. Thì ra là thịt ba chỉ cừu thả rông. Nghĩ thôi đã thấy thèm nhỏ dãi. Anh Lý vội nhóm lửa như bắt vàng, tiện tay hun khói đống đồ ăn ngon. Robinson mà sống sướng như này, 3 ngày béo bụng liền không trượt phát nào. Cuộc sống đáng mơ như phim cổ trang, ai nhìn chẳng muốn xin việc cho ổng.